Xin chào mọi người, mình là Cá Rô và mình đang có mặt tại trạm thông tin Mèo Vạc. Các bạn hãy nhấn đăng ký kênh để giúp mình cùng chinh phục những điểm đến mới của Việt Nam nhé. Mình đang có mặt tại Mã Pí Lèng, một trong những cung đèo hiểm trở của Hà Giang. Mã Pí Lèng cũng là một trong tứ đại đỉnh đèo của vùng núi phía Bắc mà mình nhất định phải đến một lần trong đời. Tọa lạc trên quốc lộ 4C tại xã Bà Vi và xã Pải Lủng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang. Đèo Mã Pí Lèng được mệnh danh là vua của những cung đèo tại Hà Giang. Đây là một cung đèo treo leo và hiểm trở nhưng vô cùng nổi tiếng. Mã Pí Lèng đóng vai trò là cung đường chính nối liền thành phố Hà Giang, huyện Đồng Văn và thị trấn Mèo Vạc. Đèo dài 20 km, nằm ở độ cao 1.200 m, thuộc cao nguyên đá Đồng Văn. Mã Pí Lèng uốn cong ôm theo lưng chừng của ngọn núi, trông giống như một con chăn. Men theo cung đường này, mình đã đi qua thêm nhiều bản làng và nhiều địa danh nổi tiếng như Bà Vi, Xín Cái. Cái tên Mã Pí Lèng tại Hà Giang còn có tên gọi khác là Mã Pí Lèng hay Mã Pí Lèng, có nghĩa là sống mũi con ngựa. Đây là một trong những cung đường rất là khó chinh phục. Chính vì vậy mà mọi người luôn khao khát có thêm một lần để chinh phục Mã Pí Lèng, với những con đường ngoằn nghèo, quanh co, với xung quanh là núi đá tai mèo cao dựng đứng và vực sâu hun hút. Mã Pí Lèng nằm chênh vênh giữa ngọn núi, phải đi qua 9 khúc cua quanh co, rùng rợn, khi một bên tay lái là vực thẳm sâu hun hút. Những cung đường lại hẹp và đôi khi chỉ đủ chỗ cho một chiếc xe đi qua. Đỉnh Mã Pí Lèng, mình có thể ngắm nhìn được con sông Nho Quế trong xanh uốn lượn như một dải lụa màu ngọc bích. Dòng sông Nho Quế tuyệt đẹp này nằm dưới chân những khối núi được tạo nên bởi một loạt trầm tích gồm đá vôi, đá phiến, đá vôi silic chứa các hóa thạch cách đây khoảng 426 triệu năm. Trong đó có nhiều vết trượt và vết nứt do các hoạt động tạo núi gây ra. Trong đó có vực sâu sông Nho Quế, như xẻ đôi một bên là đỉnh Mã Pí Lèng và một bên là Xín Cái, nơi có cột mốc biên giới và cửa khẩu Sampun thông thương sang Điền Bông, Trung Quốc. Thực dân Pháp từng đến Hà Giang từ những năm 1900. Họ đã từng khảo sát, muốn mở đường lên vùng đất này, nhưng gần nửa thế kỷ chiếm đóng, người Pháp vẫn không thay đổi được gì. Việc tiếp tế cho các đội quân đồn trú của Pháp vẫn phải chuyển theo những con đường mòn treo leo bằng sức người và sức ngựa. Trước những năm 1960, hơn 8 vạn người Hơ Mông thuộc 4 huyện ở phía sau các dãy núi hùng vĩ của cao nguyên Đồng Văn không có khái niệm về con đường. Bao đời họ chỉ biết vượt Mã Pí Lèng bằng cách đóng cọc treo dây trên vách đá để bò qua 9 khoanh đèo hun hút, lởm chởm đá tai mèo dựng đứng. Dốc 9 khoanh leo tới đỉnh Mã Pí Lèng còn gọi là con dốc của trời. Chính nơi đây từng là Giang Sơn, nơi vua mèo treo người không phục mình lên cột cho đến chết, và sau vua mèo là thổ phỉ hoành hành, lấy cán bộ mở đường làm bia tập bắn. Cuối cùng, cho tới tận ngày 10 tháng 9 năm 1959, với sự tham gia của hơn 1.300 thanh niên xung phong, cùng hơn 1.000 dân công thuộc 16 dân tộc Mèo, Tày, Dao, Pu Péo, Lô Lô của 8 tỉnh Cao Bắc Lạng, Hà Tuyên, Thái, Hải Hưng, Nam Định. Sau 6 năm xây dựng, với hơn 2,9 triệu lượt ngày công đục khoét trên 2,9 triệu mét khối đá, hầu hết trong đó là lao động thủ công, không có sự hỗ trợ của máy móc, thì con đường đã được hoàn thành vào ngày 15 tháng 6 năm 1965. Con đường về sau mang tên là con đường hạnh phúc. Nhờ có con đường này mà từ Mã Pí Lèng,
mình đã xuống được đến sông Nho Quế. Sông Nho Quế là một phụ lưu của sông Gâm, bắt nguồn từ Trung Quốc, có tên gọi là Nán Ly Khứa hoặc là Pủ Mấy Khứa. Khi chảy vào Việt Nam thì sông tạo ra một đoạn là biên giới Việt Trung ở vùng cực Bắc đất nước tại xã Lũng Cú và Má Lé, huyện Đồng Văn. Sau đó thì chảy vào nội địa tỉnh Hà Giang. Nhìn con sông tuyệt đẹp này, mình được biết phần thượng lưu của sông ở Trung Quốc bắt nguồn từ vùng núi Nghiễm Sơn, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc, ở độ cao hơn 1.500 m, chảy theo hướng đông, sau đó là đông nam khi tới biên giới. Sông Nho Quế vào đất Việt tại xã Lũng Cú, đi qua các huyện Đồng Văn, Mèo Vạc và đổ vào sông Gâm tại Nà Phòng, thuộc xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng. Dòng sông này dài 192 km, phần chảy ở Việt Nam dài tới gần 50 km, với diện tích lưu vực hơn 6.000 km vuông, ở độ cao trung bình là 1.200 m, độ dốc là 18%. Sông chảy qua thung lũng ở dạng hẻm vực, với lượng nước bình quân nhiều năm rất là lớn. Khi đi qua hẻm núi Tu Sản dọc theo Mã Pí Lèng thì sông Nho Quế tách làm hai nhánh và chảy sang địa phận tỉnh Cao Bằng. Cuối cùng thì hòa vào dòng nước của sông Gâm tại ngã ba Nà Mát. Sông Nho Quế có một màu xanh, màu ngọc bích rất đẹp, nằm êm đềm dưới chân đèo Mã Pí Lèng. Hầu hết thời gian trong năm, nước sông Nho Quế đều có màu xanh ngọc lục bảo, ánh lên giữa những chân núi đá xám lạnh. Con sông êm đềm trôi bên cạnh những mảng xanh thẫm trong không gian hùng vĩ của rừng đá, núi và mây trời. Sông Nho Quế cùng với đèo Mã Pí Lèng tạo nên cảnh quan đẹp vô cùng ngoạn mục cho khu cao nguyên đá Đồng Văn. Trên dòng sông Nho Quế trong xanh màu ngọc bích này còn có hẻm vực Tu Sản, được coi là đệ nhất hùng quan, một địa điểm cực kỳ độc đáo, không thể bỏ qua. Hẻm vực mang vẻ đẹp kỳ vĩ với những vách đá cao ấn tượng lên tới 700-800 m. Hẻm vực có chiều dài tự nhiên khoảng 1,7 km, sâu tới 1.000 m. Với kiến tạo địa chất độc đáo, vẻ đẹp nguyên sơ và kỳ bí. Đi thuyền trên dòng sông Nho Quế xinh đẹp, tôi chợt nhớ đến một truyền thuyết về hẻm Tu Sản. Người ta kể rằng ngày xưa lúc đất trời mới hình thành, quả núi nơi đây vẫn còn nguyên vẹn, chưa bị chia cắt làm đôi. Nước từ trên đồi chảy xuống thì bị đọng lại bên kia quả núi. Phía bên này thì chưa có sông, có đất, đá hay cỏ cây. Mọi thứ đều trơ trụi hoang tàn. Bỗng một ngày, thần sông nghĩ ra một ý, liền trao đổi với thần núi là: thần núi ơi, hãy nằm lệch qua một bên, để nước sông có thể chảy được và làm tươi mát cho vùng núi khô hạn đáng thương kia. Nào ngờ thần núi ích kỷ, cứ giả vờ không nghe, nằm im một chỗ. Thần sông thấy vậy, liền tâu lên Ngọc Hoàng. Hiểu rõ sự tình, Ngọc Hoàng liền ra lệnh cho thần núi nằm lệch sang một bên. Nhưng với bản tính cố chấp, thần núi vẫn cứ giả vờ không nghe, không biết, nằm ngủ im ỉm, ngủ mãi, từ mùa này qua mùa nọ, từ đông sang hè, rồi từ hè sang đông. Ngọc Hoàng thấy vậy, nhân một đêm mưa to gió lớn, liền lệnh cho thiên lôi xử trí. Đêm đấy bầu trời cứ chớp nháy không thôi, gió thổi mạnh liên tục trên các ngọn đồi. Bỗng thiên lôi bổ một cú thật mạnh vào quả núi, làm rung chuyển đất trời. Ngọn núi vỡ ra làm đôi, chỗ nước tồn đọng không biết từ năm tháng nào cứ ồ ạt đổ xuống,
nước chảy đến đâu làm cây xanh mát tới đó. Chỉ trong một đêm mà nơi khô cằn trơ trọi bên đây đã xanh mướt một màu, ngập tràn sức sống. Dòng nước cứ chảy mãi giữa hẻm núi, rồi thành dòng sông Nho Quế ngày nay. Chỗ chia cắt ngọn núi thành đôi, một bên là Mã Pì Lèng và một bên là dãy Sampun. Sở hữu một vẻ đẹp tuyệt tác, hẻm tu sản hùng vĩ và hiên ngang giữa đất trời, cùng với dòng Nho Quế uốn lượn quanh co theo những dãy núi, càng khiến địa hình hẻm tu sản trở nên độc đáo kỳ vĩ, hiếm có. Hơn 350 triệu năm trước, cao nguyên đá Đồng Văn vẫn nằm dưới mặt biển. Qua hàng ngàn năm cùng biến đổi địa chất và sự dịch chuyển của lục địa trên trái đất, cao nguyên đá này đã nhô lên hơn 2.000 mét so với mặt biển. Theo thống kê, hiện nay có hơn 138 di sản địa chất và 17 món hóa thạch cổ sinh trong các tầng đá trầm tích tại Đồng Văn được khai quật khám phá và nghiên cứu. Đến với Hà Giang, hẻm vực sông Nho Quế là một trong những thung lũng có hình dáng kiến tạo địa chất có 102, được coi là hẻm vực sâu nhất Đông Nam Á bởi địa hình vô cùng hiểm trở. Mình đã có cơ hội được đi thuyền dọc bờ sông Nho Quế và được ngắm nhìn những vách núi cao vút dựng đứng hai bên bờ sông. Đặc biệt những đoạn chảy qua các tầng đá mèo sắc nhọn hình thành thác gành trắng xóa, lô nhô bãi đá, nước cuộn xoáy cả ngày lẫn đêm. Ngước nhìn lên những vách núi dựng đứng cao hun hút, ngỡ rằng ngọn núi có thể chạm đến mây trời. Bây giờ đang là thời điểm lý tưởng nhất để đến thăm dòng sông Nho Quế. Tháng 2, tháng 3 là lúc hoa gạo bung nở, tạo thành những đốm lửa đỏ trên cao nguyên đá Đồng Văn. Dọc hai bên bờ dòng sông Nho Quế cũng đang vào độ đẹp nhất. Mình có thể xuôi theo dòng Nho Quế và ngắm nhìn khung cảnh thiên nhiên đôi bờ tuyệt đẹp. Ngoài ra thì du khách cũng có thể đến hẻm túi tu sản vào tầm tháng 10, khi những đồng hoa tam giác mạch thi nhau đua nở với sắc hồng nhuộm kín đất trời Hà Giang. Hai bên lối đi dẫn vào hẻm núi ngập tràn sắc hoa, cảnh vật rất là nên thơ. Cũng ngồi trên thuyền dòng sông Nho Quế và nhìn về phía đỉnh đèo Mã Pì Lèng, một cảm xúc động dâng trào. Mình biết rằng để có được con đường hạnh phúc chạy quanh đèo Mã Pì Lèng, rất nhiều người con đã phải hy sinh xương máu, thậm chí là tính mạng của mình. Nhiều người đã bỏ mạng ở nơi đây trong điều kiện làm việc khắc nghiệt. Sau khi hoàn thành, đèo Mã Pí Lèng tuy không phải là con đèo dài nhất, nhưng lại là con đèo hiểm trở bậc nhất ở vùng núi phía Bắc. Tại cung đường ở xã Pải Lủng có đặt một tấm bia tưởng niệm thanh niên xung phong, ghi lại những dấu ấn trong quá trình xây dựng đường đèo. Cả quãng đường Đồng Văn Mèo Vạc 24 cây số, đường núi đá này phải làm mất 1 năm rưỡi, nhưng riêng chỗ dốc Mã Pí Lèng thì phải tốn mất 11 tháng. Những thanh niên xung phong phải treo mình trên vách đá treo leo dựng đứng, đục đẽo từng chút một để có thể tạo ra những cái con đường. Có lẽ đúng như nhà văn Đỗ Doãn Hoàng đã viết trong Kỳ tích Mã Pí Lèng, thì trong lịch sử làm đường của Việt Nam, có lẽ đèo Mã Pí Lèng nói riêng và con đường hạnh phúc nói chung là con đường thi công hoàn toàn bằng sức người, gian khổ nhất, vượt qua cao nguyên cao nhất và chiếm số ngày công lao động nhiều nhất
thời gian lâu nhất và cũng bi tráng nhất. Tuy nhiên, nhờ có sự hy sinh của những thanh niên xung phong thế hệ đi trước mà ngày nay chúng ta mới có thể được đến đây tận hưởng cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ và tươi đẹp của Tổ quốc.